Xin chào tất cả các bạn đã quay lại với kênh Captain Channel. Hôm nay mình làm video này là chính là video giới thiệu slime sữa dâu nha. Slime basic mình đặt tên là slime sữa dâu. Bên shop mình cũng có bán nha. Chơi rất đã luôn, nó dẻo. Cái đồ lít cây thì cũng rất là lít cây. Đó. Chơi rất đã nha. Xin lại đây cho slime với hai này là em của mình. Chị đang ngồi nè. Cười đi, cười. Chơi đi. Giỏi quá. Em chặt chung hai. Đúng rồi, chọn đúng rồi nè. Giỏi quá. Cho mấy anh chị xem nè. Em chọn đi, em chọn đi, em chọn đi. Các bạn thấy mình chơi giỏi không? Tại vì mình thấy mình thấy mình chơi biết á, nó bắt chước là chơi theo. Nó có chọt à. Ui, dính tay không? Cô xem. Không dính nè. Em qua đây ngồi đi để quay nha. Đối tượng hay cho xem. Ngoan nha. Các bạn đợi mình học tiếp. Tại vì em mình được ngồi đây với anh đây. Mà em thì mình được vào cái hộp này nha. Anh mua cho mình sử dụng vào cái hộp này. Nhưng mà mình có cái mình được vào cái hộp khác nữa nha. Có cả 10.000. Cái này là hộp như vậy là 15.000 nha. Còn hộp kia là 10.000. Đấy, đây là cái mẫu mình chơi nha. Mình cũng có bán nha. Bây giờ mình sẽ thử làm bong bóng nha các bạn. Mình thấy trên kim bảo mình xin rồi hay 30 gì đó. Giờ làm thất bại rồi. Mình làm thất bại. Khi mình cũng làm được đó các bạn. Để hai làm bong bóng cho em xem nha. Trời ơi, cũng được. Bong ớt. Được con này các bạn. Mà được nhỏ thôi. Nếu như mà còn bự hơn thì mình sẽ dễ làm. Đó. Cho siêu đã nha. Rồi. Siêu đã. Em mình nó bắt chước mình nữa. Rồi. Video của mình đến là kết thúc rồi. Các bạn nhớ like, share, subscribe cho kênh này nhé. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau nhé. Bye bye.